Trên hòn đảo Caribe xinh đẹp, Eva và Derek đang đắm chìm trong hạnh phúc tân hôn, nhưng bỗng chốc thiên đường trở thành địa ngục khi Derek, chồng mới cưới của Eva, mất tích một cách bí ẩn. Nỗi đau tột cùng khi mất chồng khơi dậy bản năng sát thủ tàn bạo trong con người của Eva. Cô quyết tâm truy tìm và giải cứu người chồng yêu dấu của mình, nhưng gặp phải một băng đảng mafia vô cùng khét tiếng. Liệu Eva có thể vượt qua mọi thử thách, chiến thắng kẻ thù và giải cứu Derek khỏi địa ngục trần gian hay không? Hãy cùng đắm chìm vào thế giới hành động mãn nhãn, gay cấn và đầy bất ngờ trong video này nhé. 12 năm trước, Eva đột nhiên thức giấc vào lúc nửa đêm khi nghe thấy có tiếng chó sủa. Trong buổi tối định mệnh đó, cô bé 14 tuổi đã chứng kiến cha mình bị giết bởi những kẻ đột nhập vào nhà. Ngay lập tức cô bé cầm súng và lạnh lùng bóp cò kết liễu hai tên sát thủ. Quay trở lại hiện tại, Eva đã vượt qua cuộc sống tồi tệ của một nữ đạo trích. Cô kết hôn với Derek Grant, người mà cô tình cờ gặp trong một lần cả hai cùng phê thuốc. Sau lễ cưới, họ quyết định đi nghỉ tuần trăng mật ở hòn đảo Caribe xinh đẹp, nơi Eva và Derek đã có những giây phút vô cùng hạnh phúc bên nhau. Sau khi thử tất cả các trò chơi trên đảo, cặp vợ chồng trẻ đến một nhà hàng bên bãi biển, nơi họ gặp một người địa phương trẻ tuổi tên là Manny. Anh ta là một hướng dẫn viên du lịch. Lúc đó, Manny mời vợ chồng Eva tham gia trò chơi Zipline, một trò chơi do bạn của Manny quản lý. Ngay lập tức vợ chồng Eva hào hứng nhận lời mà không biết những điều tồi tệ đang chờ đợi họ phía trước. Tối hôm đó, Manny đưa vợ chồng Eva đến một hộp đêm sôi động trên đảo để vui chơi. Họ say sưa nhảy múa theo tiếng nhạc, và thân hình nóng bỏng của Eva đã lọt vào tầm mắt của Big Beast, một tên trùm mafia khét tiếng tàn bạo. Hắn tiến đến gần Eva và bắt đầu có những hành động khó nhìn. Derek cố gắng tách vợ mình khỏi Big Beast, nhưng hắn ta phớt lờ cảnh báo của anh và khăng khăng muốn nhảy với Eva. Manny đã cố gắng can ngăn, nhưng nỗ lực của anh ấy trở nên vô ích khi Big Beast tức giận đấm thẳng vào mặt Derek. Ngay lập tức cô gái tưởng chừng như yếu đuối đã trở nên mạnh mẽ một cách đáng kinh ngạc. Một mình cô ấy lần lượt hạ gục tất cả các thuộc hạ của tên trùm mafia. Derek và Manny đều ngạc nhiên trước hành động của Eva, và điều đó khiến Manny lo lắng vì họ đã đụng phải một băng đảng khét tiếng trên hòn đảo. Sáng hôm sau, Manny đến tìm vợ chồng Eva và thông báo rằng Big Beast và băng đảng của hắn đang kéo đến để trả thù hai người. Cả hai hoảng hốt, nhưng rồi Manny bật cười và thú nhận rằng đó chỉ là một trò đùa. Hóa ra Manny muốn đánh thức hai người dậy sớm để kịp đi đến địa điểm zipline trong rừng. Eva vốn sợ độ cao nên do dự không muốn chơi. Tuy nhiên với sự động viên của Derek và Manny, cuối cùng cô ấy cũng đã vượt qua nỗi sợ hãi và nhận ra rằng trò chơi này không đáng sợ như cô nghĩ. Vì vậy Manny đưa họ đến một địa điểm zipline thách thức hơn, nơi có đường đu dây dài nhất ở Caribe, nhưng mọi người vẫn tỏ ra hào hứng với trò chơi đầy kích thích này. Derek tỏ ra vô cùng phấn khích khi tham gia thử thách, nhưng đây cũng là lúc bi kịch bất ngờ xảy ra trước khi anh có thể đến được điểm cuối cùng. Dây zipline đột ngột bị đứt khiến anh ấy bị treo lơ lửng trên cáp cao. Eva hoảng sợ khi thấy chồng mình gặp nguy hiểm, trong khi Manny cố gắng đến cứu Derek. Anh ấy ôm chặt Manny và thận trọng đu vào bên trong, nhưng đôi tay của Derek đã không thể thắng được trọng lượng của anh ấy. Derek đã bị rơi xuống rừng từ độ cao kinh hoàng. Không chần chừ, Eva ngay lập tức chạy vào rừng để tìm kiếm chồng mình. Sau một hồi lâu vượt qua những địa hình hiểm trở, cuối cùng cô cũng tìm được Derek. Anh ấy đã bất tỉnh với một chân bị gãy. Số tiền mà Derek mang theo đã biến mất. Điều đó khiến Eva nghi ngờ về nguyên nhân xảy ra tai nạn. Mặt khác, Manny nhanh chóng gọi xe cứu thương để đưa Derek đến bệnh viện. Eva định lên xe cứu thương đi cùng chồng, nhưng nhân viên cứu thương tên là Omar lại ngăn không cho Eva đi cùng. Anh ta chỉ đưa cho Eva tấm danh thiếp của bệnh viện nơi Derek sẽ được điều trị, không còn lựa chọn nào khác. Eva bất chấp nguy hiểm mượn một chiếc xe máy đuổi theo xe cứu thương. Thật trớ trêu, trong lúc cố gắng bám theo chiếc xe chở chồng mình, Eva bất ngờ gặp tai nạn khiến cô hoàn toàn mất dấu chiếc xe, nhưng một người qua đường đã chở Eva đến bệnh viện. Cô hoảng loạn chạy vào bên trong và hỏi về phòng điều trị của Derek, nhưng nhân viên tiếp tân khẳng định không có bệnh nhân nào tên là Derek được cấp cứu ở đây. Nỗi hoang mang bao trùm khi cô không thể tìm ra dấu vết của chồng. Không bỏ cuộc, Eva đến tất cả các bệnh viện khác để đi tìm Derek, nhưng không một bệnh viện nào tiếp nhận Derek làm bệnh nhân. Trong đầu Eva càng dấy lên sự nghi ngờ. Cô lập tức báo cáo vụ việc cho cảnh sát, mong muốn họ khẩn trương điều tra tung tích của chồng mình. Sự biến mất bí ẩn của Derek cùng với những tình tiết khó hiểu khiến Eva rơi vào vòng xoáy nghi ngờ và lo âu. Liệu Derek thực sự đang ở đâu? Ai là kẻ đứng sau vụ tai nạn? Eva sẽ phải đối mặt với những thế lực nào trong hành trình tìm kiếm chồng? Ngay ngày hôm sau, cha và em gái của Derek là Robert và Sandy đã đến đảo Caribe sau khi nhận tin về sự biến mất của Derek từ Eva. Cả ba người lập tức đến đồn cảnh sát để hỏi về tiến độ điều tra vụ bắt cóc Derek. Tại đó họ gặp thủ trưởng Roman Gaza, người sẽ phụ trách xử lý vụ án. Eva kể lại chi tiết về sự việc của Derek, bao gồm cả việc mất số tiền anh mang theo sau tai nạn. Roman nói rằng hòn đảo này đầy rẫy những tên tội phạm nguy hiểm, vì vậy việc các tên tội phạm bắt cóc những du khách giàu có như Derek để kiếm thêm tiền là chuyện thường xảy ra. Không lâu sau, khi Raymond, Eva và những người khác đến địa điểm zipline nơi Derek gặp nạn, Raymond thẩm vấn một nhân viên ở đó, nhưng anh ta khẳng định mình không có mặt khi tai nạn xảy ra. Eva tức giận vì lời khai dối trá đến mức suýt chút nữa thì tấn công anh ta.
Raymond ngăn lại và đưa Eva trở lại đồn cảnh sát. Anh ta cho cô xem đoạn video về cuộc ẩu đả tại hộp đêm trước đó, nói rằng cô đã liên quan đến băng đảng nguy hiểm nhất khu vực và Derek có thể đã bị bắt cóc bởi những thành viên băng đảng đang có thủ oán với cô. Không từ bỏ, Eva lang thang trên khắp các con phố để dán hình ảnh của Derek và hỏi các cư dân trên đảo về tung tích của chồng mình. Nhưng nỗ lực của cô đều trở thành công cốc vì không ai thừa nhận đã nhìn thấy Derek. Trong khi đó, cha của Derek bắt đầu đổ lỗi cho Eva, khẳng định cô là nguyên nhân khiến Derek mất tích, rằng cô chỉ quan tâm đến tiền của con trai ông, đồng thời đòi Eva bồi thường số tiền cho ông ấy. Eva buồn bã và tức giận vì bị đổ oan cho sự biến mất của chồng mình, vì thế cô quyết tâm tự mình tìm kiếm Derek. Điều đầu tiên cô làm là đến địa điểm zipline trong rừng để thẩm vấn Johnny, nhân viên hướng dẫn trò chơi ở đó. Cô dùng chốt móc vào người Johnny rồi kéo anh ta trượt ra xa, đồng thời đe dọa sẽ thả Johnny xuống đất. Điều đó khiến Johnny rơi vào hoảng loạn. Eva dùng điện thoại ghi lại và yêu cầu anh khai ra sự thật về những gì đã xảy ra với Derek. Quá sợ hãi, Johnny thú nhận những lời khai dối trá của mình với Raymond và thừa nhận rằng anh ta bị băng đảng của Big Beast ra lệnh phải gây tai nạn cho Derek khi chơi zipline. Với bằng chứng từ bản ghi âm lời thú nhận của Johnny, Eva ngay lập tức đến đồn cảnh sát và cho Raymond xem đoạn video, đồng thời yêu cầu cảnh sát bắt giữ thủ phạm. Tuy nhiên, Raymond bất ngờ ra lệnh cho cấp dưới bắt giữ Eva với cáo buộc tấn công Johnny để ép anh ta thừa nhận hành động của mình. Thậm chí anh ta còn yêu cầu trục xuất Eva khỏi đảo. Ngay sau đó họ đưa Eva lên một con tàu, nơi cô bị còng tay và giám sát bởi một sĩ quan cảnh sát. Eva yêu cầu được đi vệ sinh. Viên cảnh sát dẫn cô đi nhưng vẫn không rời cô nửa bước. Eva giả vờ nhờ hắn lấy giấy vệ sinh, sau đó cô tung một cước hạ gục viên cảnh sát rồi lấy chìa khóa mở còng tay. Không chần chừ, Eva lập tức nhảy xuống biển rồi bơi một mạch trở lại hòn đảo Caribe với quyết tâm tìm kiếm bằng được Derek. Tối hôm đó, Eva đến hộp đêm, nơi đã xảy ra vụ ẩu đả giữa cô và người của Big Beast hôm trước để tìm Manny. Đợi cho đến khi anh ta đi vào nhà vệ sinh, Eva bám theo vào bên trong và khóa trái cửa lại, sau đó bất ngờ đập đầu Manny vào tường, rồi uy hiếp anh ta nói ra sự thật về sự biến mất của Derek. Nhưng Manny một mực khẳng định mình vô tội và nói rằng anh ta sẽ giúp Eva tìm chồng. Cuối cùng Eva cũng đồng ý. Cô đi theo Manny về nhà anh ta và cả hai bắt đầu thảo luận bàn bạc kế hoạch điều tra vụ biến mất của Derek. Manny nói rằng họ cần tìm Omar và những tài xế xe cứu thương khác để phơi bày kẻ chủ mưu đằng sau vụ bắt cóc Derek. Ngày hôm sau, Manny đưa Eva đi khắp các ngóc ngách trên đảo, nơi các thành viên của băng đảng thường xuyên lui tới để tìm kiếm thông tin về Omar. Bỗng Eva tình cờ nhìn thấy một tờ rơi có biểu tượng giống hệt hình xăm trên tay của tài xế xe cứu thương đã từng đưa Derek đi. Biểu tượng đó đã dẫn hai người đến một địa điểm đá gà. Manny yêu cầu Eva ở lại trong xe, còn anh ta đi vào bên trong để dò la tin tức. Trong lúc chờ đợi Manny, Eva tình cờ nhìn thấy tên tài xế rời đi cùng một cô gái. Ngay lập tức cô lái xe bám theo sau. Cô đi theo hai người vào một con hẻm, nhưng một lúc sau họ biến mất khỏi tầm mắt của Eva. Cô thận trọng đảo mắt tìm khắp các ngóc ngách. Bất ngờ hắn xuất hiện tấn công Eva nhưng đã bị cô ấy hạ gục trong tích tắc. Cô đưa hắn vào một căn nhà hoang và đe dọa giết chết hắn nếu không tiết lộ những gì đã xảy ra với Derek. Không thể chịu đựng được những cơn đau do Eva gây ra, tên tài xế đành phải kể lại những gì hắn biết. Sau khi có được thông tin về Omar, Eva sử dụng điện thoại của tên tài xế để nhắn tin gọi Omar đến. Vài phút sau, Omar lái xe đến khu nhà hoang, sau đó thủ một khẩu súng và thận trọng tiến vào bên trong. Ngay khi vừa nhìn thấy bạn mình, Omar bị Eva bất ngờ tấn công. Cô đè hắn xuống và tra hỏi về tung tích của chồng mình, nhưng bất ngờ bị Omar lật ngược tình thế. Trong lúc ngàn cân treo sợi tóc, Eva với lấy khẩu súng và bắn chết hắn ta. Hành động tàn bạo của Eva khiến cô bị cảnh sát bắt giữ. Eva được coi là nguyên nhân gây ra những rắc rối trên đảo. Họ tống cô vào xe và đưa về đồn cảnh sát. Nhưng chiếc xe đã đưa Eva đến một nơi hoang vắng trên đảo, sau đó đào một cái huyệt với ý định thủ tiêu Eva. Nhận ra ý đồ thâm độc đó, Eva cố gắng tháo còng tay và ngồi chờ đợi thời cơ. Khi tên cảnh sát tiến đến, Eva lập tức giết chết hắn ta, sau đó xông tới tấn công tên còn lại một cách dã man trước khi cho hắn về chầu trời. Nửa đêm hôm đó, Raymond bị đánh thức bởi cuộc gọi của Eva. Cô yêu cầu hắn vào phòng con gái của mình. Raymond cầm một khẩu súng và bước đi sợ hãi trong chính ngôi nhà của mình. Khi thấy Eva đang ngồi cạnh giường con gái của mình, Raymond ngoan ngoãn giao nộp khẩu súng và phải tiết lộ toàn bộ sự thật với Eva. Hắn thú nhận rằng Derek đã chết trong phòng mổ ngay trong ngày xảy ra tai nạn, và hắn buộc phải che giấu vụ việc vì mắc một khoản nợ với Elba, bác sĩ phụ trách ca phẫu thuật của Derek, người đã cứu sống con gái của hắn trước đây. Raymond vô cùng hối hận vì những gì xảy ra với Derek, nhưng Eva quyết không tha cho hắn ta. Cô đã cho hắn tự mình lựa chọn sự kết thúc. Raymond lặng lẽ hôn con gái trước khi hắn phải trả giá cho những gì mình gây ra. Eva trở về nhà Manny trong nước mắt. Cô đau khổ khi phải chấp nhận sự thật rằng Derek đã ra đi và quyết tâm bắt những kẻ gây ra cái chết cho Derek phải trả giá. Sáng hôm sau, khi nữ nhân viên tiếp tân ở bệnh viện đã nói dối Eva trước đó vừa lái xe đến cơ quan thì bất ngờ bị Eva siết cổ. Sức mạnh từ đôi tay cơ bắp của Eva đã giết chết cô ta trong nháy mắt. Sau đó tống xác cô ả vào cốp xe và lấy thẻ ID của cô ta để đột nhập vào phòng của bác sĩ Elba. Eva dùng túi ni lông chụp kín đầu Elba và tra hỏi nơi giấu thi thể của chồng mình.
nhưng ông ta chưa kịp khai ra điều gì thì một nhóm giang hồ đang đưa Derek đến viện trên một chiếc xe lăn. Biết được chồng mình còn sống, Eva uy hiếp Elba phải làm theo sự sắp xếp của cô. Lúc này bọn chúng đưa Derek đến phòng mổ gặp Elba. Trong khi Eva giả làm y tá phụ mổ cho ông ta, tên cầm đầu Silvio khám người Eva trước khi cho cô ấy vào phòng mổ. Hóa ra bọn chúng muốn lấy tủy sống của Derek để điều trị căn bệnh ung thư tủy mà Silvio đã mắc phải từ trước, nhưng ngay trước khi ca phẫu thuật diễn ra, Eva rút khẩu súng dưới giường bệnh bắn chết tên tay sai của Silvio và khống chế tất cả mọi người ở đó, sau đó đặt chồng lên xe lăn và rời đi. Nhưng trong quá trình bỏ trốn, hai người gặp sự truy sát gắt gao từ phía tay sai của Silvio. Một cuộc đấu súng quyết liệt diễn ra. Eva đã nhanh chóng hạ được một tên trong số đó, rồi khẩn trương dìu Derek vào thang máy. Lúc này Derek cũng dần bình phục. Eva quan sát xung quanh để đảm bảo an toàn trước khi tiếp tục đưa chồng chạy trốn, nhưng Silvio và tay sai của hắn đã tìm thấy hai người. Eva quyết liệt chống trả và nhanh chóng khống chế Silvio, bắt hắn làm con tin để đưa hai người bỏ trốn. Trên xe hắn liên mồm đe dọa hai người. Eva lạnh lùng tung một đấm vào mồn Silvio, trong khi Derek bắn vào chân hắn trước khi hắn liều mình nhảy xuống xe và cùng đàn em tiếp tục truy đuổi vợ chồng Eva. Do không quen thuộc địa hình nên Eva phải nhờ sự trợ giúp của Manny qua tin nhắn. Cuối cùng họ đã đến nơi đang đợi. Anh ấy nhanh chóng đưa hai người lên chiếc thuyền tự chế rồi rời đi. Nhóm của Silvio đã kịp đuổi đến, nhưng bọn trẻ con trong xóm đã giúp ba người kéo dài thời gian. Silvio rút súng bắn cảnh cáo bọn trẻ, sau đó nã đạn về phía ba người khiến họ đành phải nhảy xuống nước. Tuy nhiên cả ba vẫn bình an vô sự trước những loạt đạn tàn khốc được bắn ra. Manny lập tức lái xe chở vợ chồng Eva chạy trốn. Cuối cùng anh cũng đưa được họ về nhà, trong khi Silvio cũng tìm đến được ngôi làng và hỏi người dân về vị trí của Eva. Chỉ ít phút sau bọn chúng đã bao vây ngôi nhà của Manny, sau đó xông vào khống chế anh ấy trong khi những người khác lục soát căn nhà, không tìm thấy vợ chồng Eva ở đó. Silvio sai người lùng sục khắp nơi, hắn không bỏ sót bất kỳ ngóc ngách nào, quyết tìm và tiêu diệt bằng được vợ chồng Eva. Không còn lựa chọn nào khác, Eva phải đương đầu với bọn xã hội đen, Derek cũng không thể ngồi chờ chết. Hai vợ chồng lần lượt hạ gục đám thuộc hạ của Silvio cho đến khi đối đầu với hắn ta. Mặc dù Eva bị thương ở bụng, nhưng cô vẫn kiên cường chiến đấu với Silvio trước sự cổ vũ của những người dân ở đó. Lúc này cảnh sát cũng đã đến hiện trường. Eva lập tức khống chế Sylvia làm con tin. Không lâu sau Big Beast đến hiện trường, hắn yêu cầu mọi người không gây ra hỗn loạn, bởi điều đó có thể gây hại đến ngành du lịch trên đảo, ảnh hưởng đến nguồn sống của dân làng. Big Beast cố gắng thuyết phục Eva đầu hàng và lấy con dao từ tay của Eva. Sau đó yêu cầu mọi người bịt mắt lại và lạnh lùng giết chết Silvio. Anh ta yêu cầu vợ chồng Eva rời khỏi hòn đảo ngay lập tức, sau đó ra lệnh cho cảnh sát trở về đồn trong im lặng. Các bạn hãy đăng ký kênh để đón xem các video hấp dẫn khác nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.